Du học Canada có nhiều cái hay, đấy là nhận định của mình sau khi đã đi du học Phần Lan, Hồng Kông và Canada. Xin chào mọi người, mình là Thu. Video này dành cho các bạn đang phân vân không biết có nên đi du học Canada hay không, và cho các bác phụ huynh đang chọn quốc gia cho con đi du học. Mình sẽ nói về 4 lý do tại sao bạn nên đi du học ở Canada và sẽ chia sẻ trải nghiệm của mình. Mình thì đi du học Phần Lan để học bằng cử nhân và sau đó đi trao đổi ở Hồng Kông cho một kỳ. Rồi sau đó mình đã sang Canada để học thạc sĩ. Đầu video, thay vì nhờ mọi người like video và subscribe như thường lệ thì mình xin cảm ơn bố mẹ mình, anh trai mình và gia đình họ hàng mình đã tài trợ, tạo điều kiện cho mình đi du học. Thực sự thì những năm mà mình đi du học đã thay đổi con người của mình rất là nhiều, có thể gọi là bước ngoặt luôn và cảm giác rất là kỳ diệu. Nên là mình rất biết ơn người thân của mình. Xong, bây giờ thì như thường lệ mình sẽ nhờ mọi người like video của mình, và trên channel của mình thì mình sẽ nói về định cư, du học Canada, cuộc sống ở Toronto và một số trend công nghệ ở bên này để giúp cho bạn nào mà định hướng học công nghệ có thể nắm bắt được xu hướng. Nên nếu các bạn muốn cập nhật video của mình thì hãy ấn subscribe, và để nhận thông báo mỗi khi mình upload video mới thì hãy ấn nút chuông. Bây giờ thì mình vào phần chính. Trước hết hãy nói sơ qua về lợi ích của việc đi du học. Đi du học bất kể là ở nước nào, miễn là bạn bị quăng vào một môi trường mà bạn phải sống tự lập và có sự khác biệt văn hóa, thì bạn sẽ học được rất nhiều điều qua việc bị vả vào mặt bởi những cú sốc văn hóa, cú sốc thời tiết, cảm giác cô đơn, rào cản ngôn ngữ, những ngày mệt mỏi mà vẫn phải tự đi làm, tự đi học, về rồi tự chăm sóc bản thân. Lúc đấy thì bạn sẽ biết quý trọng những người thân đã chăm sóc cho mình và nhận ra là bạn đang rất là cô đơn nơi xứ người. Có thể bạn sẽ cảm thấy không thể chịu nổi cái sự bất đồng văn hóa này, và việc học thì quá là stress và bạn bắt đầu ghét đi du học. Cái này thì giống như hồi mình đi Phần Lan vậy đó. Nhưng chỉ cần bạn cởi mở hơn và tự tin hơn, bắt đầu học hiểu về văn hóa của nước bạn, biết tôn trọng người khác, hòa đồng và được với môi trường sống ở đây, thì bạn sẽ bắt đầu thấy thích cái sự khác biệt này. Như kiểu đi tập gym, lúc đầu thì cảm thấy như là địa ngục vậy, nhưng mà sau khi bạn đã tập quen rồi thì bạn sẽ bị nghiện tập gym luôn. Bây giờ thì mình cũng nghiện đi khám phá văn hóa. Ước mơ của mình là có thể làm từ xa và kiếm đủ tiền để có thể đi du lịch vòng quanh thế giới. Tóm tắt thì đấy là bài học trải nghiệm của mình. Các bài học quý giá nhất mà mình học được là học cách quý trọng những gì mình đang có, học cách quý trọng người khác, học cách cởi mở, hòa đồng, tự tin hơn, và học được cách tôn trọng người khác cũng như là các nền văn hóa khác. Còn vì sao đi du học Canada lại hay hơn so với các nước khác? Có 4 lý do. Lý do thứ nhất, nếu mà bạn đang định hướng học công nghệ thì Canada là một miền đất hứa. Canada nằm ngay cạnh Mỹ và cũng không thua kém gì Mỹ về mảng công nghệ. Và những công ty lớn như Google, Microsoft, Amazon thì đều có trụ sở ở Canada. Nên là học công nghệ ở Canada khá là hay, và sau khi học xong thì cũng dễ kiếm việc. Thứ hai, Canada là một quốc gia đa văn hóa, đa chủng tộc. Cái này thì giống với Mỹ, nhưng mà Canada thì yên bình hơn. Bạn có thể gặp người đến từ tất cả các đại lục khác nhau trên thế giới, đến từ những nước mà có thể bạn chưa nghe tên bao giờ. Nếu bạn muốn trải nghiệm một chút văn hóa của họ và đồ ăn của họ từ mọi miền thế giới thì đây đúng là một thiên đường. Ngoài ra thì kiến trúc của các tòa nhà cũng thể hiện được nét đặc trưng của các văn hóa khác nhau. Ví dụ như ở downtown Toronto có một khu gọi là Old Toronto, thì đường phố ở đây với các cái nhà nhìn rất là giống ở châu Âu. Các nhà cao tầng hiện đại như cái khu mình đang ở thì nó giống Bắc Mỹ. Có những ngôi nhà tự xây thì giống lâu đài, hoặc có những cái kiểu nét đặc trưng giống kiểu các nhà hiện đại ở Việt Nam, ở châu Á. Nói chung thì cuộc sống rất là thú vị. Ít nhất là thú vị hơn ở bên Phần Lan, vì bên Phần Lan cuộc sống hơi bị chậm. Thứ ba, Canada thì cũng giống như là Mỹ, có rất nhiều người khởi nghiệp, tự mở business, tự kiếm tiền passive income online. Mình đi Canada và rất may mắn mình đã gặp được nhiều người rất là giỏi. Có các bạn xung quanh mình là YouTuber full time. Ví dụ như Kento Mando. Kento Mando là một nhóm YouTuber chuyên làm content buồn cười về văn hóa châu Á, sự khác biệt giữa châu Á và Mỹ, Canada. Và cũng là người bán cái áo này, mình đang mặc ủng hộ cho các bạn ấy. Cũng có bạn cùng lớp của mình hồi trước gọi là Alexander Strambu, thì làm YouTube về việc kiếm tiền online qua Redbubble. Nếu các bạn có hứng thú thì hãy qua channel của các bạn ấy để ủng hộ. Có bạn khác thì bỏ học đại học rồi đi làm website affiliate marketing và kiếm đủ tiền để có thể đi du lịch quanh thế giới, và bạn làm ở đâu cũng được. Trong môi trường như thế thì mình cũng bị ảnh hưởng và mình cũng bắt đầu làm affiliate marketing, và bây giờ thì mình làm YouTube. Cái việc kiếm tiền thì mình thấy khá là quan trọng, nhưng cái quan trọng hơn là mình học được cách dám nói dám làm từ các bạn ấy, học được cách phát hiện tiềm năng kiếm tiền một cách sáng tạo,
Và ngoài việc đi làm full time từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều ra thì ít nhất là mình có một cái gì đấy để mình làm thêm, có một cái sở thích gì đó. Nói chung là mình cảm thấy mình năng động hơn. Lý do thứ tư mà bạn nên đến Canada học là vì Canada đang mở cửa thu hút rất nhiều người lao động nước ngoài. Điều này có nghĩa là bạn có cơ hội định cư sau khi học xong. Nhiều năm trở lại đây, khi tốt nghiệp xong thì bạn có thể xin cái work permit để bạn đi làm hợp pháp. Và sau khi đi làm một thời gian thì bạn có thể tạo hồ sơ định cư. Để biết rõ hơn về định cư thì bạn hãy xem mấy cái video trước của mình thì mình đã nói kỹ rồi. Canada dự tính là sẽ còn mở cửa đón người nhập cư đến năm 2023. Và sau đó thì mình cũng không biết là sẽ như thế nào vì bây giờ họ đang nhận khá là nhiều người. Nhưng mình nghĩ nếu mà bạn có trình độ thì lúc nào bạn cũng được chào đón ở đây hết. Tóm cái video này lại thì đi du học sẽ khiến bạn mở mang đầu óc hơn, cởi mở hơn, biết hòa đồng, biết tự tin, biết quý trọng và tôn trọng người khác. Đi học Canada thì khá hợp cho các bạn học công nghệ. Ngoài ra bạn được trải nghiệm văn hóa và ẩm thực từ các nước khác nhau trên thế giới, gặp những con người đầy cảm hứng. Và thêm nữa thì bạn có khả năng được định cư ở Canada. Video của mình đến đây là hết rồi, cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Đừng quên bấm like cho mình. Và nếu bạn muốn nghe thêm về cuộc sống ở Canada thì hãy subscribe nhé. Còn bây giờ thì bye bye.